Good morning. Chào quý vị. Thank you for coming to our One Yin Living Home Dharma Assembly. Cảm ơn quý vị đã tham dự cái vía Quan Thế Âm Bồ Tát xuất gia. It's a special day for our temple. Lễ này quan trọng because we are celebrating a day where the Bodhisattva decided to leave the home life and lead a different kind of lifestyle, which is in the West here is not that well known. Cái xuất gia là cái pháp mà bên phía Tây phương này người ta không có biết. There are you leave the home life in order to lead a pure life, a simple life. Xuất gia để sống cuộc đời thanh tịnh, cuộc đời giản dị. Okay, we simplify a lot. Khi cuộc sống nó giản dị. We even cut our hair so that we don't go see a beauty salon anymore. Chúng tôi cạo đầu luôn để mà khỏi đi hớt tóc. And, economize a little bit, tiết kiệm tiền một tí. And we wear the different kind of clothing that of what is called the hoài sơ. What's hoài sơ in English? Hoài sắc. Hoài sắc tiếng Anh là gì ha? So, we're not, according to Chinese tradition or the Indian tradition, the Buddhist tradition, we're not supposed to wear colorful clothes. Hoài sợ. Thường cái người xuất gia đấy mặc cái đồ áo nó không có rạc rỡ như cái người thường. Because the lay people, they wear, very colorful clothes and very attractive clothing, whereas with left home people, we wear very baggy clothes. Người xuất gia thì thay vì mặc áo sặc sỡ thì mặc áo thùng, and so that we cover how skinny we are, để cái vị thấy ốm mà không biết. Okay, in fact, it's funny. My teachers is very very skinny. Chẳng như ngài Tiến Hóa nó ốm dễ sợ lắm. His disciples are very very skinny as well. Đệ tử ngài Tiến Hóa cũng rất là ốm. Okay, and unless you somehow touch their body, you cannot tell how skinny they are. Mấy người đệ tử ngài Tiến Hóa dễ sợ lắm. Quý vị mà không có đụng với họ không biết cái thân họ ốm như nào, because we all wear these baggy clothes. Ai có mặc đồ rộng như vậy hết đó. Okay, and and then we have some rules and regulations where we don't hold money. Vì có giữ cái giới chẳng này không đụng tiền. We don't touch money. So because we have a precept against touching money, chúng tôi người xuất gia đó là có cái giới là không được đụng tiền. So when you give money to us, người tại gia mà cúng tiền người xuất gia đó, typically you put it in envelope. Thường quý vị nên để tiền vào trong cái bao vậy. I don't know why I'm talking about giving money. Thì biết tại sao bắt đầu nói chuyện cúng tiền, cúng bạc. But it comes to mind because a lot of people give money straight to a monk or a nun. Có những người ta đưa tiền thẳng như vậy. It's $100 bill, so you can't turn it down. Nhưng khi đưa cả đồng, cả trăm đồng luôn, thành ra khó mà từ chối lắm. In fact, the proper protocol is to put it in an envelope because left-home people have a precept. They cannot physically touch the money. Thành quý vị phải biết cái pháp đó là cái người xuất gia, đúng cái người mà tỳ kheo tỳ kheo ni đó không có được đụng tiền, có cái giới không được đụng tiền nữa. Okay, we're supposed to be professional beggars. Chúng tôi là người chuyên môn đi ăn mày, and therefore we don't touch money. Hẩn Sử, for example, my Shihua disciple, I believe he keeps that precept his entire life so far. Thầy nghe nói thầy Hận Thật là có giữ cái giới đó là hoàn toàn không có đụng tiền. Okay, so
So it's better for you to appropriate to put the money in an envelope and give it to the left home person, and then the left home person actually don't even give it directly to the left home person. Thì ra tốt nhất quý vị đừng có đưa thẳng tay. You put it on the table, okay? Put it somewhere, okay? And then the left home person picks it up so that you avoid even touching the left home person's hand. Để xuống để tránh đụng cái tay người xuất gia luôn nữa. So we have a lot of weird rules. Thành người xuất gia có những cái pháp phức tạp dễ sợ lắm. And so if you do that, your merit and virtue is far more than you were to give, money that's not in an envelope. Thành ra làm như vậy cái phước báo quý vị lớn hơn nhiều khi là thay vì mà cúng tiền thẳng cái tay như vậy. Okay. The only exception is when you give a check of $1 million, you can give it any way you like. Trừ phi quý vị cúng 1 triệu thì không sao, cúng cách nào cũng được hết. We all forgive you. All right. What else is different about left home people? Khác người xuất gia chỗ nào? We have a lot of quirks. Có những cái khác lắm. What we learn is the Dharma from my late teachers. Cái mà pháp chúng tôi tu là pháp từ ngài Tiến Hóa ra. I was fortunate to live among them for 4 years. Tôi thấy rất là may mắn có phước ở đó 4 năm trời. And I hated it all 4 years. 4 năm trời mà chán dễ sợ lắm. The Chinese system, I'm sorry, they bore me. Cái hệ thống người Tàu thì không thích thế nào hết đó. But I learned a lot. They học hỏi nhiều lắm. It's a proper way of forming and training left home people. Có cái phương pháp để huấn luyện người xuất gia. And I had the chance to observe them. Có thể quan sát, cơ hội quan sát 4 năm trời. And so I learned a lot from them and took a lot from their training and changed some of the things I feel more appropriate for here in the U.S. Modern times. Rồi bắt chước nhiều cái pháp của họ mà có đổi nhiều cái mà thầy có cảm tưởng nó thích hợp ở cái cõi này hơn. For example, what's good about them is that they take care of the left home people. Cái đặc biệt ở chỗ là họ lo rất là chu đáo cho người xuất gia. They don't have to worry about money, make ends meet. Họ không cần phải lo chuyện tiền bạc, sinh nhai. Okay, and that's relieves a lot of pressure on left home people. Cái đó thực sự nó rất là tốt, tại nó giúp quý vị tránh cái sự áp bức của cái chuyện tiền bạc. Okay, the typical left home person, they are under a lot of money pressure. Cái người xuất gia thường người ta bị áp lực tiền bạc nhiều lắm. They need to pay the rent, họ phải trả tiền nhà. They have to pay for food, trả tiền ăn, pay for the clothes, áo quần, transportation and on. Rồi trả tiền đi lui đi tới, lưu thông. Nó áp lực nhiều lắm. So what we did is like my master's temples is that we take care of all their needs. Chúng tôi bất chước như ngài Tiến Hóa cũng là lo lắng cho tất cả những cái người xuất gia. Why is that? Tại sao như vậy? Because as a left home person, if you are under money pressure, cái người xuất gia mà bị áp lực tiền đó, you know what's going to happen? It's very unlikely they can become enlightened. Họ mà bị cái lo chuyện tiền bạc quá đó thì họ không thể nào mà giác ngộ được. The money is always constantly in your mind, just like you lay people. Yes? Người tại gia cái gì lúc nào cũng lo tiền. Right? Don't have enough. Okay? You never seem to have enough money. Không bao giờ cảm tưởng, không bao giờ đủ tiền hết. Right? It doesn't matter how much you have. Không biết cái gì, bao nhiêu tiền cũng bao giờ cảm thấy đủ hết. And so it makes it difficult for a left home person to concentrate on their practice. Thành cái người xuất gia mà lo tiền đó thì họ khó mà tu. So that's why and it worked. Thành nó có hiệu quả lắm. It turns out
my teachers train a lot of his left-home people and they become enlightened. Nhờ vậy để từ ngày tiến hóa đó, một số người ta đắc giác ngộ. Okay, and I can see why. And thầy mới thấy rõ ràng như vậy. And then later on I went to other temples. Sau thầy đi mấy cái chùa khác, I saw that people level is not that high, biết trình độ không cao, because it's the same common denominator. They're all worried about money. Thì những cái chùa khác thầy thấy trình độ không được cao là tại vì họ phải lo chạy tiền. Unfortunately, it's sad for me to see. Okay, so that's why we want to make sure we take care of our people. And chúng tôi lo lắng cho những người xuất gia. Okay, what else is different? What's also special about this particular Dharma, cái pháp đặc biệt ở chỗ, is that we specialize in cultivation so that we can attain enlightenment. Cái pháp người xuất gia là pháp đặc biệt để chúng tôi chú tâm tu hành để mà đắc đạo. Okay? You only have one reason to shave our head. Lý do để chúng tôi cạo đầu đó, để đắc đạo is in order to accomplish the way. It's no other goal. Okay? What for? Đắc đạo làm cái gì? So that we can really have the wisdom and the ability and the skills to help living beings, all living beings. Người đắc đạo để làm cái gì? Để có cái sức và có cái trí huệ để mà giúp tất cả chúng sanh. Okay, that's our purpose in life. Đó là mục tiêu chúng tôi như vậy. We don't ask anything about our left-home people. Chúng tôi không đòi hỏi gì hết đó, except for the fact that they aim to become enlightened. Chúng tôi thầy chỉ yêu cầu học trò thầy đắc giác ngộ. Okay. In fact, the other day I went to a few days ago. I went to see an editor of a newspaper. Vài ngày trước tới gặp một cái người editor của cái tờ báo, and very smart lady, người thông minh dễ sợ. It's a pleasure to meet competent people like that. Gặp mấy người giỏi như vậy thì thích lắm. And she asked a lot of good questions. Hỏi rất nhiều, hỏi rất là thông minh. And she asked me, so you're training your students to become an abbot and take over a temple. So what are the requirements? Nói là thầy huấn luyện học trò thầy để mà đảm nhiệm mấy cái chùa thì cái điều kiện là gì? I said one simple requirement, một cái điều kiện thôi. That is, they cannot be corrupted by money. Cái người nào mà không thể bị tiền nó làm lung lạc được thì có quyền làm chủ chùa. That's what we are different. We're different from my master's temple. Cái đó khác ở chùa ngày Tiêu Hoa đó. The people in charge of our temples cannot be corrupted by money. Những cái người chủ chùa của nhóm chúng ta đó, không ai mà có thể bị tiền nó lung lạc được. It's not possible. Okay? If they are corrupted, they are not influenced by money, they have no business running a temple. Cái người mà để tiền nó lung lạc được là không nên có cái chùa. That's my personal perspective. If you're still greedy for money, then you're helping yourself more than you're helping your followers. Cái người mà còn tham tiền, chủ chùa còn tham tiền là còn tham làm tư lợi hơn là làm lợi cho những người Phật tử của họ. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? And that's what makes us different. Cái chúng ta khác ở chỗ đó. We practice the Dharma so that actually we practice a lot of One Yin Bodhisattva's Dharma. Thực ra
cái phái chúng ta, nhóm chúng ta nó tu rất nhiều pháp ngoài Quan Âm Bồ Tát. And the advantages are, cái pháp đặc biệt ở chỗ is that enables us to develop skills to really help living beings when we're ready. Những cái pháp Quán Thế Âm Bồ Tát đó nó giúp chúng tôi phát triển những khả năng để có những cái tài mà giúp cho chúng sanh sau khi mà đã chuẩn bị xong rồi. When they're ready, they have the skills to help living beings. I repeat. Có những cái pháp mà có thể giúp được mọi người. Okay. And that is why I put a lot of emphasis on people not being greedy. And thầy chú trọng nhấn mạnh cái chuyện là người xuất gia không nên tham tiền vì vậy đó. Okay. Although I heard the lotto is $1.6 billion, and Nancy is starting is it over or is it close? It's still going on right now. $1.6 billion. There's a pool of money, $2 a head. If you're into that. Anyway, there are always exceptions, of course, for me only. Thầy có những cái ngoại lệ thôi, còn my students, they should not touch the money. Học trò thầy không nên tham cái chuyện tiền bạc. Okay. All right. And one of the major advantages of the One Yin Dharma doors is, những cái pháp môn Ngài Quan Bồ Tát nó đặc biệt ở chỗ này. If you practice them, you naturally become more compassionate. Thì tu pháp Quan Âm tự động quý vị từ từ nó sẽ trở thành có cái tâm từ bi hơn. That's what I noticed. And why is it important? Tại sao nó quan trọng? It's important because if you want to reach higher level enlightenment, that's where compassion matters. Tại vì nếu quý vị muốn đắc giác ngộ mà tới trình độ cao đó, những cái trình độ cao nó cần cái tâm từ bi mới tới đó được. And that is why my teachers, disciples struggle quite a bit. Đệ tử Ngài Tiến Hóa hơi yếu một chỗ đó. They don't put enough emphasis on developing compassion, kindness of compassion. Họ thiếu cái từ bi. Thành ra, that's why I noticed that. That's why I hope that one day my disciples will surpass all of them. Nên hy vọng trong tương lai học trò xuất gia của thầy sẽ có mặt học trò xuất gia Ngài Tiến Hóa. Okay, that's my small personal goal. Đó là cái mục tiêu nhỏ nhỏ của việc làm của thầy. Okay, that's how I am personally. Cái tính thầy như vậy đó. When I do something, it's important that I do a little bit more to contribute, so that the Dharma is richer and is broader and more profound. Thì làm cái gì thì chủ trương thầy là làm phải cống hiến vào, làm thêm một tí để cho cái pháp nó sâu rộng hơn. Alright, so pressure is on you level disciple, những người xuất gia sao? Doesn't matter you're a man or woman, a child or 100-year-old. Không cần biết cái gì là nam nữ, hoặc là con nít, hoặc là người 200 tuổi. Okay, I expect all of you to shoot for enlightenment. Thầy hy vọng quý vị sẽ cố gắng đắc đạo. And you don't make it this lifetime, không đắc được kiếp này, then I give you an outlet. You should go to the Pure Land so that you become enlightened next lifetime. Và những cái người mà không có đủ duyên mà đắc đạo kiếp này thì cho những người xuất gia này có một cơ hội thứ nhì là vãng sanh Tây Phương Cực Lạc để qua bên kia mà đắc đạo bên kia. Alright? Any questions? Hopefully they should go there. Those who go there early, những cái người mà tới về bên kia sớm đó, they should invest in real estate. Nên đầu tư nhà bên kia. I would like a Blue Mountain Wade Mountain Temple quarters
where we can be together and practice. Thì hy vọng qua kia đầu tư mua một cái nhóm đất ở đó, nhà lầu, lots of palaces there, cái lâu đài đó để mà mình qua kia mình tu chung với nhau, we continue to practice together, okay? Hy vọng sẽ đắc đạo cùng với nhau bên kia, đắc đạo bên kia, alright? And if you like, we can start investing in lay people's quarters as well. Và chúng tôi sẽ bắt đầu đầu tư vào đất cho người tại gia nữa. Okay? Yes. Question here. Master, are you including lay people in this, or can the lay people kind of like Absolutely. do nothing? I don't discriminate. If you're competent, if you have the desire, I will train you as well. Thầy không có phân biệt xuất gia là tại gia. Những người nào mà có cái phát cái tâm mà sẵn sàng tu thì sẽ dạy. In fact, that's what makes us different as well. Chúng tôi khác ở chỗ đó. Seems my masters, the nuns level is not as high as the monks. Cái trình độ sư cô bên Vàng Mường Thành đó, cái tụi kia đó nó thấp thua ông sư. To me, it doesn't make sense. I don't care it's man or woman, a child, even a child. If if she has potential, I will train her as well. Đứa con nít mà nó có sức thầy cũng dạy nó nữa. I don't care. Okay? There's no discrimination. Thầy không có phân biệt. But it turns out that left-form people do have an advantage because the left-form people program is designed to speed up your cultivation so that you become enlightened a lot quicker than a lay person's. Đặc biệt cái pháp người xuất gia là cái pháp rất đặc biệt để giúp cho những người xuất gia nó đắc đạo lẹ hơn nhiều, much faster than lay people. However, there's some lay people who have tremendous potential. I've seen those. Mà thầy biết là có nhiều người tại gia căn cơ cao vậy sợ. They're very very high level. In fact, to put pressure on Master Shehua's disciples. Để áp lực cho mấy đệ tử Ngài Tiến Hóa. I know of at least 2 lay people. Tôi biết 2 người tại gia. A man and a woman, người đàn ông, người đàn bà. The level is higher than Master Shehua's senior monks. Trình độ tụi nó còn cao hơn là trình độ đệ tử Ngài xuất gia Ngài Tiến Hóa này. Okay? That's how scary they are. Giỏi như vậy đó. Okay. Don't look around here. If they're that good, they won't go to Blue Mountain Temple. Trust me. Đừng có nhìn xung quanh, tại không có mấy, họ không tới đây đâu. Trình độ họ cao như vậy, họ không thèm tới Lưu Sơn Tự. Okay. But they're pretty good. But they're not. They could be a lot higher. When they reach a level, they have some problems they don't realize they have. Người tại gia là giỏi thiệt hơn đệ tử Ngài Tiến Hóa, đều có cái bệnh mà họ không biết, thành ra họ you see that's a difference. If they were here left-form people, I could tell them every day, said you better do this, otherwise you'll be stuck the rest of your life. Nếu mà họ người xuất gia thì thầy sẽ không để chuyện nó xảy ra được, thầy dạy họ mỗi ngày. Okay, nói là con phải làm cái này không thôi sẽ bị kẹt. Whereas lay people, it's not much I can do. Người tại gia thầy chịu, okay, because you answer, mấy người tại gia cái vị, you answer much higher authority, your spouses. Quý vị có chủ là vợ chồng quý vị. I'm not at much lower level, trình độ thầy thấp hơn vợ chồng quý vị. Thành ra I need to yield to their authorities, and thầy phải nhường cái vợ chồng quý vị. Okay, your children, con cái quý vị, I bow to them. Thầy phải nhượng bộ cho họ. Okay, because you lay people, it's not much I can do. Người tại gia thì phải chịu cái chuyện đó. But for these left-form people, we are very demanding. Những người xuất gia trong chùa thầy đó, thầy dạy gắt gao lắm. Okay, people tell me you don't seem to be doing anything. Người nói học trò thầy nói như cái vị đâu có làm gì đâu. Okay, yeah, we don't do much. Like right now, it's for time, a chance for them to relax. But actually, it's hard work. Trong chùa chúng tôi cái chương trình nó gắt gao lắm.
Why is that? Tại sao gắt gao hơn? I think it's tougher than my master's program. Chúng tôi nó gắt gao hơn ngày tiến hóa đó, because I learned the way giảng training, để học cái cách huấn luyện của quy ngưỡng is much tougher than what they have over there. Nó khó hơn tụi nó bên kia nhiều, khó hơn nhiều lắm, so much more difficult. Okay, why? Tại sao như vậy? Because we don't have a lot of time. Tại vì thầy không còn nhiều thời giờ. I left the home life at a late when I was older. Xuất gia thì già quá rồi. So I don't have much time left to train people. Thầy không còn thời giờ bao nhiêu để mà huấn luyện cho những người xuất gia nữa, cho người đệ tử nữa. I don't have a lot of time left. So I'm trying to train as many as I can. Thầy đang cố gắng huấn luyện đệ tử. That is why the way giảng training is one of the best ways. What's the speediest way to train people. Cái dòng quy ngưỡng mình có cái phương pháp huấn luyện rất là hay, rất là lẹ. Okay. For example, what would take them over the years would take us months. Tụi kia nó tốn mấy năm, mình mới tháng thôi. That's how fast we are. Chúng tôi lẹ dễ sợ lắm. Okay. And it applies to lay people as well. Người tại gia cũng vậy. If you're willing to undergo the training, execute, follow the instructions, you all have a chance. I don't discriminate between lay and left form people. Thầy không có phân biệt giữa tại gia với xuất gia. All right. So it's a lot of work to be done. Có nhiều chuyện phải làm. You know, we have a chance here to increase the depth of Mahayana in this country. Chúng ta có cơ hội để cống hiến cho cái đại thừa của sư người Tây phương này. Okay, the Asian Buddhism is losing its traditions, losing its depth. Cái Phật giáo bên Á Châu mình á, càng ngày càng suy tàn, càng yếu. Buddhism in the West is actually becoming stronger. Thì ra cái Phật giáo bên Mỹ nó càng ngày nó càng mạnh. Why? Because of our training. We know how to train. Tại vì cái cách phương pháp huấn luyện. Okay. We train, as Vicky says, we train both left form people and lay people. Chúng tôi huấn luyện vừa người xuất gia, người tại gia luôn nữa. And we don't discriminate. Chúng tôi không phân biệt whether you are, we don't discriminate ethnicity, không phân biệt cái người màu da. So whoever has the potential, I will train. Người nào mà có căn cơ sẽ thể dạy. Okay. And the Asians, there's still some people with potential. Người Á Châu có người vẫn căn cơ. I happen to like the Koreans. Tôi thích người Đà Hàn. They have potential. Người có căn cơ. So I hope that when they understand the training, when they accomplish the way, they will stop discriminating. Cái người mà tu đạo, đắc đạo, hiểu đạo đó thì không còn cái tâm phân biệt nữa. Okay. All right. Any other questions? Thắc mắc gì khác không? Actually, we're getting more demanding as our requirements. Càng ngày khi chúng tôi càng điều kiện nó càng khó hơn. Because the past 10 years I've been experimenting. 10 năm qua thầy thí nghiệm. And now I learn from my failures. Học hỏi mấy cái sai lầm nhiều lắm. That is why we can train better, and we are much better at selecting who to train. Nên chúng tôi càng ngày càng biết cách huấn luyện, biết chọn người để huấn luyện. Okay. All right. That's all I have for you today. Thank you all for coming. Announcement.
Next week we'll have great compassion, repentance, and also we will have the pumpkin carving party for the kids on Sunday, 9:30. Oh, 9:30 next Sunday. There's a pumpkin carving party for the children here at 9:30. So please come, bring your children. So you can bring the children, bring their pumpkin, and get ready. If you want, you can call us ahead of time so that we can prepare the pumpkin for you. Okay. Vietnamese don't do pumpkin thing. Kính thưa quý vị, Chủ nhật tuần tới là lễ Đại Bi Sám, thì buổi sáng 9:30 sẽ có chương trình cho mấy bé, sẽ là chương trình Halloween. In the morning 9:30, 9:30 sáng thì mời quý vị mang mấy bé tới chùa để mà decorate, trang trí mấy cái trái bí ngô pumpkin cho chương trình Halloween. Is there a Halloween party on that next week? Well, no. Tuần sau có party không? Just asking. We'll check with the kitchen. Okay, thank you. 5-minute break, we come back and do the lunch offering. Nghỉ 5 phút xong rồi chúng ta trở lại cúng ngọ.